Good evening, Karen. Evening, teacher. Okay. Rồi. Okay, before start the lesson, I want you to look at this. Oh, wait. ¿Cómo, huh? Okay, so take a few minutes to read this one more time. Here. Because you need to answer some questions after this. Ok, bây giờ con sẽ đọc cái bài này sơ qua một lần nữa. Tại vì sau đó con cần phải trả lời những cái câu trả lời thông tin liên quan đến bài trong này nha. Ok. Một bên này nữa. Được chưa nào? Okay. Question number 1. What is the name of the planet where we live? The name of the planet we live is Earth. Earth. Very good. The Earth. How many planets move around the sun? How many planets move 8. around? And okay, very good. What does our planet look like from space? Look like là trông như thế nào nha, không phải là like ở đây không phải là thích, mà hai cái này khi nào đi với nhau là trông như thế nào. Nhớ không nè, con mới đọc xong cái bài đó đấy. Okay, so like look like, con đọc câu number 5 đến number 6 là mình sẽ có câu trả lời nè. Most of the planets has water on its surface. In pictures, Earth often looks like a big blue and white ball. So where is your answers? For question number 3, what's our planet look like from space? Is big blue and white ball. That's right, blue and white ball. Very good. Now here are all the planets we have in our space. Okay. Rồi, bây giờ mình sẽ đi qua những cái planet này. How many? 2, 4, 6, 8. Vậy tổng cộng mình có 8 planets. Cái đầu tiên là Mars. Mars. Okay, repeat after me, please.
Mars, Mars, Saturn, Saturn, Jupiter, Jupiter, Pluto, Pluto, Venus, Venus, Mercury, Mercury, Uranus, Uranus, Neptune. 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 Ok. Đây là những cái hành tinh mà xoay quanh mặt trời. Yeah. Con có thể tìm hiểu thêm về những cái hành tinh này sau cái bài học này nha. Okay, now listen and write names and color the planets. Okay, so you have some time. You have 2 minutes to look at the pictures before we start listening. Chưa nào? Okay. Now let's listen for example. Here is the sun này. Thì người ta sẽ tính từ bên này qua nha. Người ta sẽ tính từ cái phía bên mặt trăng này qua này. Con biết cái này là cái gì không? Có những cái planet sẽ có cái vòng tròn ngoài như thế này. Thì mình gọi nó là ring. Ring. Còn những cái hành tinh kia thì không có. Ok, bây giờ mình nghe example trước nè. 12E. A journey into space. Listen and write the names of the planets and then colour the planets. 1. Dad, I have to write the names of the planets and color this picture. Can you help me? All right. Find the planet that's nearest the sun. Do you mean the smallest planet? Yes. Color it brown. That's the color of Mercury in space. Mercury? Okay. 2. Now, look for the biggest planet. Its name is Jupiter. And what color is Jupiter? Well, first, draw a red spot on that planet. And then what must I do? Put some orange and yellow stripes on that planet. All right. 3. 4 of the planets have rings round them. Can you see? Oh, yes. What's the name of this planet? The one with the most rings. That's Saturn. And I know what color Saturn is. It's yellow. That's right. Use that color. 4. Which planet is between Saturn and Neptune? That's Uranus. And Uranus is the same color as Neptune. So it's light blue then? That's right. Make it that color. 5. The last planet to color is Mars. Wait a minute. Mars is the red planet, isn't it? That's right. Great. I've got the right pencil here then. Thanks, Dad. That's the end of my homework. Ok. Bây giờ mình xem đáp án nha. Mars, Jupiter, Saturn, Uranus. Uranus có màu gì nhỉ? Có màu gì giống với lại Neptune? Neptune có màu gì? Green hay là blue? Blue, Blue, khi mà cái màu blue nhẹ thì mình có cái chữ đi phía trước đó là light blue, màu xanh nhẹ. Bất cứ màu gì mà con thấy nhẹ thì con để phía trước đó cái màu xanh nhạt, light green. Màu gì mà nhạt nhẹ nhẹ mình sẽ dùng light. Rồi. Cái đầu tiên thì mình có first là Mercury, brown, Mars, red, Jupiter, a red spot and orange, and a red spot
and orange and yellow stripes. Jupiter là con cò đây rồi này. Vậy mình phải làm gì với cái Jupiter này nhỉ? Red spot. Spot là gì con? Red spot and orange and yellow stripes. Vừa có stripe và vừa có spot. Saturn là có màu yellow. Uranus light blue. Spot là những cái đốm phải không? Những cái đốm nhỏ nhỏ. Okay, how to say temperature in English? Làm sao để mình nói nhiệt độ trong tiếng Anh nhỉ? How can you say 16? Khi mình muốn nói đến độ thì con nói sao? Khi mình giả sử mình nói là hôm nay thời tiết 16 độ hay 17 độ thì mình sẽ sử dụng là degree Celsius hoặc là centigrade. Nhưng mà thường thường thì mình hay sử dụng là degree Celsius. Chưa? Còn âm mà khi mình nói có cái con thấy độ mà có nhiều đất nước thì nó âm độ, thì ở đây là giả sử âm 75 độ thì mình có là minus 75 degrees Celsius hoặc là 75 degrees below zero. Chưa? Khi mình nói âm thì con có thể dùng minus hoặc là con sẽ đảo ngược lại dùng below, 7 degrees below. Rồi. Okay, how about Earth? Okay, here are some questions. What color is the Earth? What color is the Earth? Blue and white. What is the temperature of the Earth? About 40 It's about 14 degrees Celsius. The Earth has any rings? No. Yeah. How many moons does Earth have? One moon. How long does it take for the Earth to go around the sun? 36. Mình nói số trăm thì mình phải nói số 3 trước này. Mình đang là sử dụng hàng trăm thì sẽ có là 365. Yeah, 65 days, 6 hours, 6 hours and 16 minutes. yeah, 16 minutes. Con đọc lại cái 40 nè. 14 hay là 40? 14. Mình sẽ nhấn mạnh cái phần 10. 14. 14. Nếu mà con đọc 40 thì nó giống số nào đây? 40. Yeah, 40 và 14. 40. 14. Thế nào? Okay. How many moons has Earth got? What's the temperature on Earth? Has Earth got any rings around it? How long does it take for Earth to travel around the sun? Và mình sẽ dùng những câu này. Let's see. Let's find out about the other planets. Would you like to travel in space? Why or why not? Would you like to travel in space? No? Why not? Very small. Câu hỏi này là bạn có muốn du hành ở trong không gian không? Yes. Yes, why? Lý do tại sao nhỉ?
maybe because I want to Because see. I want to see planets. Yeah, because I want to see the planets. Which planets would you like to visit? Which planet do you like to visit? Vậy cái hành tinh nào mà bạn muốn đến? Cái hành tinh mà bạn muốn thích đến ấy. Cái mà có cái vòng cái đường vòng xung quanh này mình gọi là hành tinh gì nhỉ? Nhớ không? Saturn. Yeah, Saturn. How long might the journey be? Guess. How long might the journey be? Cái chuyến đi có thể mất trong bao lâu nhỉ? Có thể đoán. Đáp chắn là mình không biết được là mất bao lâu để đến từ trái đất đến Saturn. Hoặc là con tí xong con có thể tìm hiểu từ trái đất mà đi Mars. từ trái đất mình mà đi đến Saturn, tí con có thể tìm hiểu là mình mất bao lâu để đến đó. Just run up the planet and make similar question and ask like in B. Cái này con sẽ hỏi và trả lời giống như cái bài lúc nãy. Bây giờ con sẽ chọn one planet. Rồi con chọn đi. Which planets do you like to ask? Mercury, Mars, Venus. What color does it look? Look, it's red. What temperature? What is the temperatures on Mars? Rồi bây giờ cô sẽ trở về lại cái bài này cho con nhìn một lần nữa nha. Đây. Người ta bảo là mình sẽ làm giống như cái bài này. Trong bài F, đây là bài F. Đây người ta hỏi này, what's the temperature on Earth? Has Earth got any rings around it? How long does it take for Earth to travel around the sun? Được chưa nào? Bây giờ mình sẽ trở về lại đó nha. Okay. Next question. What is Trang ơi, ask the questions. What's the temperature on? What's the temperature on Mars? Is minus 787 degrees Celsius to minus 5 degrees Celsius. More questions? The next question. Has Mars got any ring or no rings? Has Mars got a rings or no rings? No. Next question. How long does it take for Mars to go around the sun? To go round the sun. Mình có cấu trúc này có how long does, mình có cấu trúc cái nào nó cũng đi với nhau hết đấy. How long does it take cho cái gì đó, mất bao lâu cho gì đó, thì từ đó mình sẽ nối vào thôi. It takes 687 days. How many moons has Mars got? 2 moons. Chưa nào? Rồi. Tiếp nha. Và cái bài tập về nhà thì lát nữa cô sẽ giao sau và sẽ cũng có trong những cái bài nữa đấy.
Bây giờ mình sẽ chuyển qua phần listening. Okay. Here, look at the picture first. Listen and draw. There is one example. Con nhìn bức tranh kỹ nha. Trước tiên là mình nhìn xem thử là bối cảnh này ở đâu. Rồi sau đó mình nhìn xem là what are people doing. Được chưa nào? Và mình sẽ để ý những cái tên. Chưa? Đây. Và mình để ý những cái điểm giống nhau. Ở đây có hai người đang làm gì đây? Cái hành động giống nhau này. What is this? What is it? Is a Make snow. okay, maybe making snowman, but this is snowman. How about this one? Cái xe mà xe để kéo trượt tuyết trên đồi ấy. Đây từ trên này xuống này. Thì lát nữa con sẽ nghe và sẽ có cái đó. Và ở đây mình có hai hoạt động nhìn thì giống nhau nhưng mà nếu như mà mô tả thì nó hoàn toàn khác nhau. Rồi bây giờ mình sẽ nghe nha. Tập trung nè. Nghe example first. Ok chưa? Oh no. Để cô bấm vào cái phần nghe. Part 1. Listen and look. There is one example. I'm looking for Harry. Where is he? He's standing near the tree. Is he here? Head? Yes. Some snow's just fallen on his head. Ôi, con không có nghe. Nghe không con? Nghe nó không có lines. Con nghe được chưa? Con mở mic lên đi. Cô chia sẻ âm thanh rồi mà ta. Đây, sorry. Hồi nãy cô chia sẻ rồi mà ta. Rồi con nghe chưa? And which girl is Emma? She's scared. Ok. Rồi nghe lại cái ví dụ nha. I'm looking for Harry. Where is he? He's standing near the tree. With snow on his head? Yes. Some snow's just fallen on his head. Can you see the line? This is an example. Now you listen and draw lines. And which girl is Emma? She's sitting on a sledge. With a dog? That's right. Look at David. What's he doing? He's making the biggest snowman in the world. Where's Patch? She's skiing down the hill. Oh, yes. She's good, isn't she? Peter's very strong. Why? What's he doing? He's pulling that sledge. Look at Helen. Where is she? There, look. She's throwing snowballs at the snowman. Oh, yes. One's just hit the snowman's head. Now listen to part 1 again. And which girl is Emma? She's sitting on a sledge. With a dog? That's right. Look at David. What's he doing? He's making the biggest snowman in the world. Where's Patch? She's skiing down the hill. Oh, yes. She's good, isn't she? Peter's very strong. Why? What's he doing?
He's pulling that sledge. Mình còn thiếu một cái tên, đó là Peter. Who is Peter? Okay, that's very good. Now let me check. Rồi, vậy bài này con không có vấn đề gì cả, là đúng. Bây giờ mình tiếp tục bài tiếp theo. Rồi, để mà làm được tốt bài này thì con cần phải làm gì nhỉ? Đầu tiên, để ý name và job. Mình phải hiểu được những cái từ này này. Mixing with gì đó. Metal and start work at. Đây mình phải hiểu được những cái từ này, thì khi mà mình nghe, thì khi con nghe thì con sẽ không bị lạc đề. Và những cái bài này là nó nói theo thứ tự, được chưa? Thì khi mình làm được trong câu này, mình sẽ chuyển xuống, người ta sẽ nói cho mình biết cái từ khóa của cái câu tiếp theo. Place of work, favorite thing. Được chưa nào? Thì khi mà con làm kiểm tra thì cũng y như vậy luôn, không gì khác hết. Nhưng mà mình phải để ý những cái từ này để mình không bị lạc đề nha. Bây giờ listen for example first. Part 2. Listen and look. There is one example. Hello, Sue. I'm a journalist. I'm going to do a programme about jobs. Can I ask you some questions, please? Yes, of course. What's your surname? Clark. Is that C-L-A-R-K? That's right. Can you see the answer? Now you listen and write. And what do you do, Sue? What's your job? I'm an artist. Do you paint pictures? No, I'm not that kind of artist. I make things. Oh, I see. So, if you don't paint, what do you make things with? Sometimes I use metal, but I prefer making things with wood. I see. Now, can you tell me about your day, Sue? Do you start work early? Yes, I do. I work from 7 o'clock in the morning until midday. So you have to get up early then. And where do you like to work? I do all my work in the basement. It's nice and quiet there. Did you make these things here? They're lovely. Yes, and this is my favourite. Oh, a music box. Yes, and if you turn the key, it plays a song. Okay. One more time. Now listen to part 2 again. And what do you do, Sue? What's your job? I'm an artist. Okay. What's her job? I'm an. Có nghe được họ nói gì không? I'm an artist. I'm an artist. Yeah, artist. Art là nghệ thuật, mà cái người mà tạo ra những cái nghệ thuật đó thì khi nào mình cũng phải thêm một cái từ tist ở phía sau. Con ghi từ art đi. Art trong chữ nghệ thuật ấy. Art. Và để mà thêm cái công việc ấy, là một cái người nghệ sĩ ấy, thì mình sẽ artist. Tiếp theo, mixing with. Ở đây mình đã có một cái đầu tiên, đó là metal. Và mình cần nghe được cái tiếp theo, đó là người ta dùng cái vật liệu gì, cái chất liệu gì để làm những cái đồ như thế này. Được chưa? Do you paint pictures? No, I'm not that kind of artist. I make things. Oh, I see. So, if you don't paint, what do you make things with? Sometimes I use metal, but I prefer making things with wood. I see. Okay, sometimes I make things with metal, but I prefer mixing with wood. Khi mà nói đến chất liệu thì mình có thể nghĩ đến chất liệu nào nhỉ? Ở đây là người ta có metal rồi, kim loại ấy.
Và còn chất liệu gì mà người ta có thể làm được những cái đồ tuyệt tác như thế này? Tượng hay là gì đó. Thì ngoài kim loại ra mình còn làm được đồ gì nữa? Mình có thể lấy cây làm được không? Cái thân cây ấy. Cái thân cây mình gọi là gì nhỉ? Wood. Sometimes I make things from metal, but I prefer wood. Wood. Từ đó mình ghi như thế nào? Wood. Đó, gỗ ấy, bằng gỗ này. Wood. Start work at 7. Bây giờ mình cần nghe được cái nơi mà cái bà này làm việc. I do. I work from 7 o'clock in the morning until midday. So you have to get up early then. And where do you like to work? I do all my work in the basement. Where do you like to work? I do all my work in a... Cái này là basement. In a basement. Basement. Còn nhớ cái vị trí trong nhà không? Basement. I do all my work in the basement. Ở đâu nhỉ? Vị trí nào? Cái ngôi nhà của mình. Cái này là basement. Basement. Cô đọc là basement. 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 Cái tầng hầm đấy. I do all my work in the basement. Nhớ ghi không? Nhớ cách để ghi không? Con ghi đúng rồi nhưng mà mình cần phải ghi sát nó lại. Yeah. Work 7 o'clock và basement. Basement phải ghi sát nhau vào mới đúng vì nó là một chữ. Tiếp theo đó là music box. Vậy thì con cần phải nghe cái phần này nhiều hơn để luyện tập cho quen. Rồi một phần nào. Đó là phần mình cần chú ý. Phần tiếp theo. There is listen and write letter in each box. Nếu được chưa? Ở đây mình có tên và những cái đồ vật này sẽ thuộc về một người nào đó thì người ta sẽ mô tả. This is Jim's mom went shopping and bought lots of presents for her friends. What did she buy for each person? Oh, cái này là Jim's, mẹ của Jim đi shopping và buy những cái nhiều quà cho bạn của cô ấy. Và bây giờ mình sẽ xem thử là cô ấy buy những cô ấy mua những món quà gì cho bạn của cô ấy nha. Rồi, listen to example first. Part 3. Listen and look. There is one example. Jim's mum went shopping and bought lots of presents for her friends. What did she buy for each person? Where did you go today, Mum? I went shopping in town, Jim. I wanted to buy some presents for my friends at work. You know Tony? Yes. Well, I got him a belt. He'll like that. It wasn't expensive, but it's very nice. Can you see the letter E? Now you listen and write a letter in each box. It was difficult to choose something for Betty. So, did you buy her something? Yes, I found a nice scarf in the big shop next to the park. She'll like that, I'm sure. She likes going to football matches at the weekends. She can wear it there. Then I went to the bookshop to find something for Richard. He helps me a lot at work. Does he? Yes. I wanted to get him a new diary, but they didn't have any nice ones. Then I found this dictionary and thought, that's a good idea. So I bought that. And you met Sarah last week? Yes. Did you get something for her too? Yes, she loves skiing. So I found some great gloves for her. They're a lovely dark blue colour. Then I went to the music shop.
What did you buy there? Well, I wanted to get Robert a CD of some guitar music. He loves that. But I couldn't find one that I liked. I was going out of the door when I saw another one. I stopped to look at it, then decided to listen to it. It was great, so I bought that one for him. What else did you buy? I needed something for Lucy. I got a torch. It's not very exciting, but I couldn't find anything else. I thought about a video before that, but I don't think she watches those now. But why are you buying all these presents, Mum? Because on Monday I'm starting a new job, and I have to leave all my friends at work. Okay. Now listen to part 3 again. Do you want to listen one more time? Do you want to listen one more time? No. Bây giờ mình xem nha. Clubs. Sarah là clubs. Và có nghĩa là cái bà nào nhỉ? Cái bà nào? Betty. Betty là scarf. Scarf. Nghe lại hai người này nha. She likes going to football matches at the weekends. She can wear it there. It was difficult to choose something for Betty. Betty. So, did you buy her something? Yes, I found a nice scarf in the big shop next to the park. She'll like that, I'm sure. I find a nice scarf in a big shop. Ok, vậy chỉ có hai câu đó là ngược với nhau thôi. Sarah là clubs, Betty scarf. Còn lại Richards là what is it? What is this, Kang? Books. Book? Is it a book? No, it's not a book. A dictionary. A dictionary. And okay. Listen part 4. Listen and tick. What did you do at the weekend? Câu ví dụ đầu tiên thì trong lúc đó con sẽ nhìn qua one và two. Which person is Jill's cousin? How did you go to her aunt's house? Yeah. Bây giờ mình sẽ listen for example first. Part 4. Listen and look. There is one example. Cho nghe mà. Cho biết đáp án What rồi. did Jill do at the weekend? Hello, Jill. Did you enjoy your weekend at your aunt's? Yes, it was lovely. On Saturday, I went riding in the mountains. On your bike? No, on a horse. Can you see the tick? Now you listen and tick the box. 1. Which person is Jill's cousin? Who did you go with? My cousin, Ben. Oh, yes, I know Ben. He's got brown hair and glasses, hasn't he? He wears glasses, but his hair's blonde. 2. How did Jill go to her aunt's house? How did you go to your aunt's house, Jill? By car? No, because my dad was working and he couldn't take me. So did you go by bus? That's right. It's cheaper than the train. By. Number 2, like go by bus. It's cheaper than the train. Okay. Now look at 3 to 5. You have 30 seconds. Okay. 3. Which house is Jill's aunt's?
What's your aunt's house like? Well, it's very big with 3 floors. That sounds nice. Yes, and it's got a garden with apple trees. 4. What did Jill and her cousin do? Did you eat any of the apples? No, they weren't sweet enough. Did you climb the trees then? No, my aunt doesn't let us. But we've got a swing on one of the trees. We played on that. Was it sunny on Saturday? No, it wasn't. 5. No. What time did Jill arrive home on Sunday? Did you come home on Sunday afternoon? Yes, I left early, at about 1:30. How long did it take to get home? Oh, about 2 hours. So I got home at 3:30. I left 1:30. Took 2 hours. It's 3:30. 3:30 là mấy giờ Cang? Mấy giờ nhỉ? Cô muốn Bây giờ. nghe lại cái phần này nha. Oh, about 2 hours. How long did it take to get home? Oh, about 2 hours. So I got home at 3:30. It's about 2 hours, có nghĩa là bạn này rời đi vào lúc 1:30 là 1:30 và 2 tiếng, mất 2 tiếng để về đến nhà là 3:30. Dạ, là 3:30. Còn nhớ cấu trúc đó không? Half past mình có thể nói là 1:30, mình có hai cách nói. Mình có thể nói là 1:30. 1:30 và cách thứ hai là half past, mình nói phút trước và giờ sau. Okay. Listen and color. There is one example. Wow. Now look at the picture first. And now listen Part for 5. example. Listen and look at the picture. There is one example. Can you see the 2 trees? Yes, Well, colour the leaves on the trees green. all of them. That's right. Can you see the green leaves? This is an example. Now you listen and colour and draw. 1. There are 3 butterflies in the picture. I see them. Draw some red stripes on the butterfly on the right. Okay. Stripe on the button. Draw some stripes on the butterfly on the right. 2. Next, I want you to find the boy who's fishing. Which one? There are 3. Yes. Well, look at the tallest boy Okay. and colour his sweater blue. Yes. Tallest boy. This is the smallest boy. Yes. This is the smallest. 3. Can you see the 2 swans? Yes. Colour them black. But swans are white. Not always. Right. Four. Now for some more colouring. Good. Find the boy who's catching a ball. Easy. Well, colour his shorts brown.
Mhm. 5. And last, I want you to do some more drawing. Ready. Draw a bridge across the river. Where do you want me to draw it? Between the boys who are fishing and the swans. Draw gì nhỉ? Draw a bridge across the river between the boy who are fishing and the swans. The bridge. Bridge, something to go over the river. Cái gì nhỉ? Draw cái gì? Để mà đi qua sông. Bridge. Ở vị trí nào? Ở vị trí của những cậu bé đang fishing và the swan. Okay, one more minute. Bây giờ mình check. Red stripes. Hồi nãy người ta yêu cầu là cái vị trí nào nhỉ? Cái vị trí stripes on the right. Vậy nhìn bên này là on the right mình có one butterfly, on the left two butterflies. Cái blue sweater cho cái cậu bé nào? Ở đây mình có three boys. Thì cái vị trí của cậu này là cái người như thế nào nhỉ? Smallest. No. Đang ở ba vị trí này mà những cái người này là cao nhất thì mình sẽ là cái vị trí nào? Taller. Smaller là cái người dưới này này. Taller boy, cái cậu bé cao nhất đó. Ok. Bridge. Và cái cậu bé mà cái short brown. Short là cái quần đùi nè. Chưa? Cái quần đùi mà brown thôi chứ không phải là shirt. Short. Shirt là cái áo. Còn short là cái mà cái quần đùi ấy, những cái đôi quần đùi gọi là shorts, cái kia là shirt. Chưa? Rồi bây giờ con nghĩ nha. Chill on. Bà nhớ là làm bài cẩn thận trước khi gửi bài qua cho cô nha. Bài hôm bữa con làm lại đã đúng hết rồi. Nên hôm nay cô không sửa. Được chưa? Rồi, good night. See you on Monday.